mọi người khi anh đạt cái giải quán quân của chương trình MasterChef 2013 thì mọi người sẽ nhìn anh như là một người thành công. Vậy thì anh có nghĩ như vậy không? Thực ra mà nói là đúng là một cái thành công vượt bậc mà ngoài sự mong đợi của mình đặt ra. Kiểu ý trời rồi đó. Ý trời. Có cái sự khác biệt giữa cái cách nghĩ của cái người thành công và cái cách nghĩ của cái người chưa thành công không? Mình phải xác định rõ là cái mình chưa được là ở đâu, như thế nào. Bởi vì sao? Bởi vì từ cái đó thì mới rút ra được một cái bài học, và mình mới trau dồi và mình mới thay đổi và mình sửa cái đó để mình dẫn tới cái gọi là hướng thành công. Không hiểu tại sao là những người Việt Nam, mà những cái thanh niên trẻ Việt Nam đi sang du học sau này á, lại rất là thích làm nhiều việc cùng một lúc. Nhưng mà khi các bạn làm như vậy, đó là các bạn không tập trung vào cái con đường chuyên môn của mình. Các bạn không thực sự dành hết cái tâm sức của mình cho cái công việc đó. Thì làm sao các bạn thăng tiến được? Làm sao các bạn toàn tâm toàn ý để các bạn phát triển được? Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với chương trình Green Love 101. Đây là chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Hôm nay Bình có may mắn mời được một vị khách mời rất là đặc biệt. Thật ra cũng là một người Bình quen biết cũng khá lâu rồi. Anh là một đầu bếp, và khi Bình nhắc đến chữ đầu bếp thì Bình nghĩ là mọi người sẽ rất là thích, bởi vì mọi người đang nghĩ đến những cái món ăn ngon, những cái chương trình ẩm thực. Tuy nhiên, ngày hôm nay Bình mời anh đến để chia sẻ với chúng ta về những quan điểm sống của anh, cũng như là cách anh nhìn về tình yêu bản thân. Bình xin giới thiệu đến mọi người anh Ngô Thanh Hòa, quán quân của chương trình MasterChef Việt Nam đầu tiên 2013. Xin mời mọi người gặp anh Hòa. Cảm ơn Bình đã chia sẻ và giới thiệu anh đến tất cả các bạn. Hôm nay thì Thanh Hòa rất là vui. Thực ra biết Bình rất là lâu rồi đúng không? Dạ. Nhưng mà rất là bất ngờ khi mà anh nghe Bình làm một cái chương trình rất là mới, một chương trình nói về tình yêu bản thân mình và những cái trải nghiệm của chính mình để mà có thể chia sẻ với những cái bạn trẻ cũng như tất cả mọi người, để làm sao mà khám phá được những cái gì mình đang làm và mình làm cái gì đó cho chính mình và cho xã hội và cho những người xung quanh. Thì phải nói là khi nghe chương trình là anh nghĩ là anh cũng có thể hy vọng là những chia sẻ của anh sẽ giúp cho chương trình của mình cũng như tất cả các bạn đang theo chương trình của mình có những cái gọi là những cái bài học, những cái kinh nghiệm mà nó rút ra được từ những cái gì của anh đang làm. Cảm ơn anh rất là nhiều. Anh mùa này đang rất là bận rộn nè, cái nhà hàng của mình em tin chắc là đang rất là bận rộn đúng không anh? Mà mình có cái thời gian đến đây thì em rất là quý cái phần này. Không có gì đâu, tại vì đúng là mùa này thì cái mùa cuối năm, thông thường thì mọi người sẽ có những cái bữa tiệc chia sẻ với gia đình, với người thân, bạn bè. Rồi công việc thì cuối năm thì ai cũng bận rộn hết, để mà những gì chưa làm được trong năm thì cố gắng tranh thủ làm cho hết năm đã, chứ không thôi là qua năm mới thì không được. Nhưng mà dù sao thì với một chương trình ý nghĩa như vậy thì anh cũng muốn dành thời gian để mà có thể chia sẻ. Đó là cái điều mà anh nghĩ là mình nên làm. Cảm ơn anh rất là nhiều. Để chia sẻ với mọi người luôn là anh Ngô Thanh Hòa có một cái nhà hàng tên là The Ox, but not only Ox. Và nếu mọi người Google thì mọi người sẽ thấy ngay cái địa điểm của anh, cái nhà hàng của anh Hòa ở đâu. Mình cũng là cái người khách quen ở đó. Bởi vì mình thích ăn ngon. Mà những cái món ăn của anh Hòa thì mình là một cái fan trung thành luôn. Cho nên là lúc nào mà có những cái món mà phải nói là thèm á anh, em cứ nói chứ ôi thèm cái món đó là phải đến chỗ của anh Hòa thôi. Dạ, em tin là đối với mọi người, trong mắt mọi người, khi anh đạt cái giải quán quân của chương trình MasterChef 2013 thì mọi người sẽ nhìn anh như là một người thành công. Vậy thì anh có nghĩ như vậy không? Câu hỏi thực ra cũng đơn giản mà cũng không phải là đơn giản để trả lời. Thực ra Thanh Hoàng nghĩ thế này nè, thành công á, nó tùy theo từng cái giai đoạn và tùy theo từng cái mục đích của mình đặt ra trước khi mình làm một cái việc gì đó, hay là trước khi mình bắt đầu một cái giai đoạn mới nào đó trong cuộc sống của mình, tự cuộc sống cũng như trong sự nghiệp. Do đó cái thành công đó nó tùy thuộc vào những cái yếu tố mà mình đưa ra ngay từ ban đầu. Với Thanh Hòa thì Thanh Hòa nghĩ rằng khi mình
nhận được cái giải quán quân MasterChef mùa đầu tiên á, thực ra mà nó là đúng là một cái thành công vượt bậc mà ngoài sự mong đợi của mình đặt ra. Nói cho vui thì khi mà bắt đầu tham gia chương trình thì Thanh Hòa cũng chỉ nghĩ rằng là mình đặt cái mục đích là mình làm sao mình đạt được cái top 10 thôi. Tại vì món ăn Việt Nam thì mình cũng là một người nấu amateur thôi, một người nấu ở nhà thôi. Nhưng mà để mà có thể vào một cuộc thi nó hoành tráng như vậy thì rất có nhiều người tham gia, và chắc chắn rằng có những người nấu món Việt Nam sẽ ngon hơn mình rất là nhiều. Nhưng mà cuối cùng thì đúng như cái câu chuyện là đạt được cái đỉnh của cái chương trình thì phải nói là đó là một cái sự thành công vượt bậc, nhưng mà nó là một cái sự chuyển đổi rất nhiều cho cuộc sống trong công việc cũng như sau này mà mình đang theo đuổi. Kiểu ý trời rồi đó. Ý trời. Là nó phải vậy thôi. Phải không? Cái này dạ. Cái này chắc là phải nghĩ vậy. Dạ, như vậy thì anh định nghĩa như thế nào về thành công nè? Thành công á thì Thanh Hòa nghĩ thế này nè, thành công nó được đánh giá trên cái gọi là đầu tiên nhất là mình phải đạt được mục đích của mình, cái mục đích mình đã đưa ra. Cái thứ hai á, thành công nó là tùy theo vào cái không phải một mình làm, nó là bao gồm có một cái sự cộng hưởng với những người cùng chí hướng của mình, với những người bạn làm chung với mình, đó là những gọi là những người cùng trong một cái team. Và một cái điều quan trọng nữa là nó phải tùy vào những cái yếu tố ngoại cảnh nữa, mà những yếu tố đó thì mình không thể kiểm soát được, mà mình phải tùy theo vào cái tình huống, dựa vào cái sự phát triển tiến hóa của cái câu chuyện hay cái sự việc mình làm. Do đó đối với Thanh Hòa, thành công á, đó mình phải hài lòng với những cái mình đặt ra. Ví dụ như Thanh Hòa nghĩ rằng trong một câu chuyện thôi, khi mà trở về lại câu chuyện mà trước khi mà Thanh Hòa về Việt Nam để mà tham gia hay làm việc, thì một cái câu chuyện nó rất là cá nhân, nó rất là riêng của mình, nhưng mà nó là một cái điểm mà Thanh Hòa cũng sẵn đây muốn chia sẻ với mình và tất cả các bạn luôn. Đó là khi mà đi du học thì Thanh Hòa đặt ra một mục tiêu là mình phải nói tiếng Anh tốt, mình phải hiểu được cái văn hóa của người bản xứ. Để làm gì? Có một cái điều mình không thể sống, mình không thể làm việc, học tập mà mình không hiểu được, ngôn ngữ mình chưa có tốt. Thứ hai là không hiểu được văn hóa. Thì với hai cái mục tiêu đó để đạt được thì Thanh Hòa phải làm sao? Phải tìm một cái môi trường phù hợp nhất có thể để mình có thể trao dồi tiếng Anh. Bằng cách là gì? Ví dụ như Thanh Hòa nói là với tất cả các bạn mà làm chung á, bây giờ các bạn chỉ đây là những người bản xứ, bạn chỉ tiếng Anh cho tiếng Anh tôi nó tốt hơn, và ngược lại tôi sẽ nấu những cái món ăn theo kiểu Việt Nam cho các bạn để bạn thưởng thức. Cái thứ hai nữa là mình phải hiểu được văn hóa, thì mình phải hòa nhập và sống cùng với những người bản xứ để làm sao để mình hiểu được cái suy nghĩ của họ là cái gì. Từ hai cái điểm đó, từ hai cái đó thì sau một thời gian phấn đấu thì Thanh Hòa đã đạt được cái mục tiêu của mình là gì? Tiếng Anh mình tốt hơn, mình nghe được, mình nói chuyện được. Cái thứ hai là mình hiểu một phần nào văn hóa, bởi vì hàng ngày mình tiếp xúc với họ, mình nói chuyện với họ, mình giống như là mình giao tiếp với họ thường xuyên thì mình hiểu được, rút ra được những cái điểm mình cần học. Thì đó là cái điều thành công của mình. Và từ những cái việc mà Thanh Hòa nói là tùy vào cái mục đích của mình làm, tùy vào cái câu chuyện, cái gọi là những người cùng trong một cái môi trường của mình và cái hoàn cảnh nữa, thì đó là một cái thành công. Và Thanh Hòa nghĩ rằng là thành công thì nó không thể để dài dàng, nó có thể một thời gian ngắn và nó có thể cần khoảng rất là dài. Một câu chuyện phải nói là cụ thể nhất là nếu mà để nói là mình muốn chọn một người làm một nghề đầu bếp thì chắc là không chọn rồi. Nhưng mà phải mất một khoảng thời gian gần 20 năm mới tìm ra được một cái điểm gọi là một cái gọi là giống như một cái đam mê, mình mới chợt nhận ra. Thì đó là một cái sự thành công ngoài sự mong muốn, nhưng mà nó là một cái điểm mà mình thấy rằng là nó hội tụ nhiều cái yếu tố và thời gian và tất cả mọi thứ để hỗ trợ cho ngày hôm nay. Cả một chặng đường đúng không anh? Đâu có phải đơn giản. Và em nghĩ rằng là nó đòi hỏi cái sự kiên nhẫn của mình rất là nhiều. Thật sự em thấy cái tỷ lệ những cái người thành công á không có nhiều. Nó là nếu mà mình tính trên cái tỷ lệ dân số của mình á, thì những cái người thành công nó khá là ít.
và những người còn lại thì vẫn rất là chật vật để mà đi đến cái con đường thành công của họ. Thì theo anh thấy có cái sự khác biệt giữa cái cách nghĩ của cái người thành công và các cách nghĩ của cái người chưa thành công không? Thực ra đúng là trong cuộc sống chúng ta, trong công việc cũng như trong mỗi cái việc mình làm đều có cái chuyện là người thành công và người chưa thành công. Cái người thành công thì nãy giờ mình nói rồi, còn cái vấn đề người chưa thành công thì có thể là nó rơi vào những trường hợp là ngay bản thân mình, Thanh Hòa cũng vậy. Thanh Hòa cũng đã từng là một người chưa thành công ở một cái chặng đường nào đó, ở một cái việc nào đó, ở một cái lĩnh vực nào đó. Bởi vì đơn giản là mình không có xác định rõ cái mục đích mình muốn là cái gì, và khi một xác định rõ thì mình phải vừa dò dẫm, mình vừa đi, mình vừa dò dẫm để mình tìm ra cái lối thoát hay tìm ra cái hướng mở cho mình, thì nó tạo cái việc mất thời gian và mình không có được cái sự hỗ trợ của những người xung quanh cùng đồng hành với mình. Và đó là hai cái yếu tố mà rất là cơ bản, mà rất là quan trọng nhất trong cái vấn đề dẫn đến thành công hay không thành công. Ngoài ra nữa là yếu tố ngoại cảnh nữa, đó là về xã hội, về tất cả mọi thứ, về những gì xung quanh, về cái chưa cần có. Thì thực ra thì Thanh Hoàng nghĩ rằng đó là một cái việc mà chưa thành công đó, nó xuất phát từ cái điểm quan trọng nhất là mình không xác định được mục đích của mình làm cái gì trong cái việc đó, hay là trong cái chặng đường đó. Do đó chúng ta cần phải xem lại. Luôn luôn đối với Thanh Hòa là mình cần phải, ví dụ mình làm chưa được cái gì thì mình thấy là vì sao chưa được. Mình phải xác định rõ là cái mình chưa được là ở đâu, như thế nào. Bởi vì sao? Bởi vì từ cái đó thì mới rút ra được một cái bài học, và mình mới trau dồi và mình mới thay đổi và mình sửa cái đó để mình dẫn tới cái gọi là hướng thành công. Còn muốn thành công thì nói chung là nó tùy theo cái sự đánh giá của mỗi người, và bản thân mình phải hiểu rằng là mình đang muốn gì và mình cần phải làm như thế nào để đạt được cái đó. Anh có một cái câu chuyện nào để mà chia sẻ với mọi người về cái phần mà những cái mục tiêu của anh mà anh cảm thấy lúc đó mình cần phải thay đổi hay như thế nào để mình đi đến thành công không? Có chứ. Thực ra thì Thanh Hòa cũng có vài cái câu chuyện bản thân của mình từ cái việc mình làm. Một câu chuyện rất là vui, nhưng mà nó là câu chuyện thực tế các bạn. Tức là khi mà Thanh Hòa trước khi đi học nước ngoài thì Thanh Hòa cũng học tiếng Anh, một cái trường gọi là Đại học Mở bây giờ đó, chắc các bạn cũng biết. Thì lúc đó thì vui thôi nha. Thanh Hòa cũng một người rất là năng nổ, tham gia phong trào này nọ của trường. Thì Thanh Hòa mới đăng ký một bài hát, một cái buổi gọi là văn nghệ của trường. Thì khi mà Thanh Hòa tham gia cái đó thì cũng có tập với ban nhạc, nhưng mà cái hôm biểu diễn Thanh Hòa lại hát vô sai nhịp. Phía trước thì rất đông sinh viên, phía sau thì ban nhạc vào đi vào, tức là họ nhắc mình để vào, nhưng mà mình bị khớp và mình phải run và coi như là mình sẽ không biết làm gì bằng. Lúc đó mình phải ngừng lại, xin lỗi các bạn, và họ xin hát lại, và Thanh Hòa bắt đầu lại từ đầu. Tức là sau cái câu chuyện rồi thì Thanh Hòa thấy rằng đúng là đôi khi cái sự việc xảy ra ngoài mong muốn. Mình cứ tự tin, mình rất tự tin là cái gì mình đang làm, nhưng mà đôi khi cái thực tế nó không diễn ra như mong muốn. Vậy thì mình làm cái gì? Mình phải cảm thấy cần phải bình tĩnh để mình làm, mình phải thay đổi lại bằng cách là mình sẽ bắt đầu từ đầu. Đó là câu chuyện từ trước khi đi du học. Khi sang đi du học rồi thì có những cái Thanh Hòa thấy rằng là nó tức là quá trình học Thanh Hòa cũng gặp nhiều khó khăn trong cái vấn đề là về tìm làm sao để có thể là mình tiếp tục mình học xa được, lên cao được. Lúc mới qua thì học về trung cấp thôi, học cao đẳng thôi, nhưng mà để mà lên học đại học thì nó lại phải có nợ về thời gian rồi tiền bạc, tất cả mọi thứ. Nếu mà để cân bằng được tất cả mọi thứ như vậy thì chắc chắn là mình khó có làm được, nhưng mà thôi mình phải chịu. Có nghĩa là học có thể không giỏi, không tuyệt vời, không đạt những cái mình mong muốn ngay từ ban đầu mình đặt chân vào cái trường đó, nhưng mà ngoài ra ngược lại thì mình lại có thể đạt được bằng cách là mình sẽ có thời gian để mình đi làm để kiếm tiền, để mà có kinh phí để mà đảm bảo cho mình vấn đề cái con đường mình học. Tại vì Thanh Hòa tin rằng thế nào, cái vấn đề có bằng cấp học đại học hay là cao học nó và làm được hay không, nó còn tùy thuộc vào cái trải nghiệm bản thân của mình nữa. Vậy thì cái việc mà để mà mình đạt được cái câu chuyện là mình có bằng đại học, mình có công việc làm, thì mình phải mất đi cái việc là học mình chỉ là trung bình thôi, chứ không thể đạt mà lại khá hơn được. Sắp xếp lại cái ưu tiên, đúng không? Đúng rồi. Đó là hai cái trải nghiệm thực tế mà Thanh Hòa đã trải qua trong cái việc mà đôi khi trong cuộc sống chúng ta có những lúc chúng ta không đạt được, chưa phải không thành công,
nó chỉ là cái mà chúng ta chưa đạt được, nhưng chúng ta cần phải xem lại và chúng ta cần phải xếp lại cái việc gì là cái việc quan trọng để mình làm, và mình cần phải cân đối về cái thời gian, tất cả mọi thứ để đạt được cái gọi là cái mục đích của mình. Cái điều đó là cái điều mà Thanh Hòa nghĩ rằng là rất cần thiết với chúng ta trong cuộc sống chúng ta, trong cuộc sống cũng như trong công việc nữa đó. Dạ, em có nghe anh chia sẻ về cái phần mà một trong những cái điều mà có thể giúp chúng ta đi đến thành công, đó là chúng ta có một cái đội ngũ cùng đồng tâm chí hướng với mình. Thì anh có được cái đội ngũ đó chưa? Cái điều này hả, thì phải nói là mỗi giai đoạn chúng ta sẽ gặp, và chúng ta sẽ có những người cùng trong một cái gọi là đồng hành của chúng ta, và cùng một cái định hướng, gọi là cái tư duy cùng với nhau. Phải chia sẻ rằng là Thanh Hòa cũng chật vật, phải nói là như vậy chứ không phải là không có. Để được ngày hôm nay thì tất nhiên là cái câu chuyện đó là cả một cái vấn đề là mình phải làm sao cân đối hài hòa, bởi vì trong chúng ta thì chúng ta cũng có người này người kia, tính cách người khác nhau. Thanh Hòa cũng chưa hẳn hài lòng, hoặc là thực sự chưa phải là có được một cái gọi là một cái đội ngũ mà mình như mong muốn. Tất nhiên thì trong đó có người kia. Cái điều mà Thanh Hòa đang có được đó là đâu đó khoảng 60% họ hiểu được cái giá trị mà Thanh Hòa đang làm, cái đang cống hiến. Và bởi vì như Thanh Hòa nói là mỗi người nó có đi xuất phát điểm nó khác nhau, và khi chúng ta hội tụ lại một cái team một cái đội ngũ, hay là những người cùng chung với mình thì cần phải có thời gian để họ hiểu được cái đó, và đang cần phải xây dựng cái đó. Chúng ta cần phải, giống như mình nói là mình phải lắng nghe, rồi mình cũng phải nói lên tiếng nói riêng của mình để mà mọi người cùng hiểu nhau, cùng chia sẻ và cùng xây dựng cái đó. Thì cho tới bây giờ thì Thanh Hòa vẫn đang trong cái giai đoạn đó, chứ cũng chưa phải là thực sự là đạt được một cái điều mà như mình mong muốn. Em nghĩ là khó lắm anh, bởi vì đội ngũ tức là con người, mà con người thì mỗi người không ai giống ai hết, và cái cách để mà mình truyền đạt cũng được đón nhận bởi những cái con người khác nhau, và bởi vì họ sẽ có những cái nền tảng khác nhau nên cái sự đón nhận của họ cũng không giống nhau. Và để đào tạo được đội ngũ thì em nghĩ sẽ phải mất khá là nhiều thời gian để giúp cho họ nhận ra được cái định hướng của mình và cái mục tiêu của mình, để mà cùng đồng tâm hiệp lực với nhau để đi đến cái giai đoạn đó. Với lại em thấy thật ra cái cách người Việt Nam của mình, các bạn trẻ thì sẽ có những bạn rất năng động, nhưng mà sẽ có những bạn thì thích làm nhiều việc. Hôm trước em có một cái người bạn thân ở bên Nhật tuyển dụng những cái bạn mới ở bên cái công ty của người bạn em bên Nhật á. Thì khi tuyển dụng thì bạn của em gặp những cái trường hợp là vì họ cũng là cái nguồn gốc từ người Việt nên họ rất là muốn ủng hộ người Việt mình đang làm việc ở Nhật, nên khi tuyển dụng họ cũng muốn ưu tiên cho những cái ứng viên người Việt. Tuy nhiên là những cái người Việt Nam mà sống ở bên Nhật từ nhỏ thì cái văn hóa của họ sẽ khác rồi. Nhưng những cái người Việt Nam mà đi qua bên đó du học khi mà lớn rồi á, thì cái văn hóa của người Việt Nam mình cũng khác. Và bạn nói là bạn không hiểu tại sao là những người Việt Nam, mà những cái thanh niên trẻ Việt Nam đi sang du học sau này á, lại rất là thích làm nhiều việc cùng một lúc. Tức là các bạn không có commit, không có cam kết làm một công việc, mà các bạn thích là các bạn trong cái thời gian rảnh rỗi của các bạn sẽ làm những cái công việc khác thêm vào đó. Thì thật ra khi mà nói như vậy, ban đầu em cũng nghĩ là chắc là các bạn muốn có thêm cái thu nhập cho mình. Thì bạn em mới nói chứ cũng có thể hiểu được, nhưng mà khi các bạn làm như vậy, đó là các bạn không tập trung vào cái con đường chuyên môn của mình. Các bạn không thực sự dành hết cái tâm sức của mình cho cái công việc đó, thì làm sao các bạn thăng tiến được, làm sao các bạn toàn tâm toàn ý để các bạn phát triển được. Thì khi bạn em nói như vậy, em cũng suy nghĩ và em nói là cũng đúng. Bởi vì nếu như mình không có sự tập trung thì mình sẽ dễ bị chia cái trí của mình ra rất là nhiều việc khác nhau. Dạ. Và em thấy cái thực tế đó ở Việt Nam mình khá nhiều.
Cái đó anh nghĩ anh cũng nhận ra một điều đó, tức là cái việc mà tập trung vào một công việc á, của các bạn trẻ, của người Việt Nam của mình á, và anh cũng gặp rất nhiều trường hợp là như vậy. Các bạn nhân viên của anh có nhiều người ta cũng làm chuyện này chuyện kia rồi không tập trung rồi sao lãng, và người không, tức là không nhận định được và đánh giá được cái mà anh học được ở nước ngoài. Là khi mà anh đi du học á, là mình nhận định và đánh giá được để mình quyết định làm như thế nào và cái gì nó hiệu quả. Thì khi mà các bạn làm những cái việc mà nó vô hình chung là cái gì cũng làm, cái gì cũng không có, ví dụ như giai đoạn này, ví dụ như giai đoạn trong chuyện này bạn cần phải làm cái này để mà bạn đạt được mục này. Nếu bạn rõ ràng bạn làm như thế, và những khi là những cái phụ các bạn cứ làm cái đều đều với nhau, và cái điều phối về cái năng lượng á, nó không được hài hòa, thì nó làm cho cái hiệu quả công việc nó không được tốt. Và từ cái việc đó, cái việc mà bạn là tôi thành công hay không thành công, nó là một cái yếu tố dẫn tới cái việc là cái thành công hay không là chỗ đó là một phần. Đó là như vậy. Em cũng thấy vậy, tại vì cái kinh nghiệm em làm việc với bên ngành bảo hiểm cũng vậy. Thì anh biết ngành bảo hiểm thì các bạn làm sale, các bạn làm kinh doanh thì cái thời gian của các bạn cũng khá là linh động. Thì một số bạn khi mới bắt đầu á, thì các bạn đã có một cái công việc khác cũng là bán thời gian. Thì khi mà thấy cái công việc bên bảo hiểm tuyển dụng vào cũng không có quá khắt khe về thời gian, thì các bạn nghĩ là mình có thể đang làm cái công việc này, mình không nhất thiết phải bỏ nó, và mình có thể bắt đầu công việc mới. Nhưng mà đối với cái ngành bảo hiểm á, nó khá là khó. Bởi vì khi làm cái công việc kinh doanh trong ngành bảo hiểm, cái công việc tư vấn bảo hiểm là một cái ngành kinh doanh mà em nghĩ là có thể khó nhất trong tất cả các ngành kinh doanh. Bởi vì sao? Mình đang kinh doanh một cái sản phẩm vô hình, không phải là mình đang bán một cái chai nước suối. Cho nên là mình sẽ phải làm sao cho cái khách hàng họ nhìn thấy cái giá trị của cái hợp đồng mình đang mang đến cho họ là cái gì. Thì nó có rất là nhiều bước để mà đi đến được cái sự đồng thuận với khách hàng, và nó cũng mất rất là nhiều thời gian. Cho nên công sức của các bạn bỏ vào cái công việc này nó phải rất nhiều, chứ nó sẽ không thể là chỉ là một cái công việc mà part time. Thì có rất nhiều bạn mới đầu nghĩ là mình kham được bởi vì mới bắt đầu thôi, nhưng đi đến một cái giai đoạn mà các bạn bị suy nghĩ không biết là nên giữ cái nào bỏ cái nào. Cái đó là cái mà giai đoạn mà các bạn sẽ cân nhắc, đó là mấy bạn sẽ bị dễ lung lay và dễ chuyển một cái rất là nhanh chóng. Và đó là một trong những lý do mà mình thấy rằng là cái như em nói, đó là cái người bạn, câu chuyện là commitment của các bạn không có tập trung cao độ cho một công việc. Thì đó là một trong những cái việc, một cái điểm mà một yếu tố mà làm cho các bạn sẽ bị không có cái giá trị mình có bỏ vào nó không có được đánh giá cao. Tại vì sao? Tại vì bạn điều phối nó không có cái thời gian với tất cả mọi thứ, nó không có được khoa học lắm. Nhưng mà nó là một cái thực tế mà mình thấy rằng rất nhiều người trong cái xã hội Việt Nam mình bây giờ, thì mình thấy rằng anh gặp rất là nhiều trường hợp là như vậy. Công việc rồi khi các bạn làm ngay cái môi trường làm việc về gọi là về ẩm thực, đi nhà hàng rồi đầu bếp đi, thì có rất nhiều người là như vậy. Các bạn làm ở đây rồi các bạn người dưới kia, rồi các bạn nói chung là không có điều phối được. Tất nhiên công việc của anh là một người đầu bếp thì anh cũng sẽ có những công việc chính và công việc phụ. Chính là gì? Chính là những cái mình đang tập trung cho một cái mô hình hoạt động, hay là một cái mô hình nhà hàng mà mình đang làm, xây dựng, mình đang phát triển, mà muốn mang tới cái trải nghiệm cho khách hàng. Ngoài ra thì mình sẽ có những cái phần mà nó liên quan tới cái đó, nhưng mà mình phải điều phối được cái đó thì cái câu chuyện và cái hiệu quả công việc nó mới có được. Còn nếu không thì nó rất là khó đạt được cái đó. Đó là như vậy. Để nói tới cái câu chuyện mà mình đang chia sẻ với các bạn về cái việc là thành công hay không thành công, hay là cái việc mà mình làm cái gì và như thế nào đó, thì nó nhiều cái yếu tố ảnh hưởng xung quanh lắm. Và tất nhiên thì trong câu chuyện mà để đạt được đến một cái điều mà mình mong muốn của mình á, thì nó lại cần phải có cái gọi là, đôi khi nó lại mình phải đối diện với những cái gọi là những cái không thành công trong đó, và có đạt được hay không, hay là có vượt qua được hay không, thì tùy theo từng cái gọi là cái suy nghĩ và tư duy của từng người. Với anh thì anh luôn luôn mình như mình ngay ban đầu mình xác định là không bao giờ mình gọi là mình là người thành công trên tất cả mọi việc, và lúc nào mình cũng đều đạt được mong muốn hết. Có lúc mình phải thất bại, có lúc mình phải đối diện với cái thực tế là mình không làm được chuyện đó. Vậy thì cái không làm được và cái thất bại đó mình sẽ rút ra được gì từ những điều đó, để cho những cái bước đi tiếp của mình nó được thuận lợi hơn, là một đầu tiên nhất.
và sau đó từ cái thuận lợi đó thì mới có cơ hội để mình có thể tiến gần đến cái mục đích mình mong muốn, và đó là cái điểm thành công của mình. Đó là như vậy. Rồi chia sẻ chương trình quá hay, anh nghĩ là mấy cái chương trình này mà em tiếp tục làm thì có nhiều cái thông điệp để mà chia sẻ đến các bạn, đặc biệt những mấy bạn mà lớp trẻ sau này á. Đôi khi do là cái phát triển nhiều khi mấy bạn không có, mấy bạn quên đi, mấy bạn bỏ qua những cái phần mà nó không quan. Theo anh nghĩ thì mọi người nghĩ là không quan trọng, nhưng mà đối với anh thì nó là những cái yếu tố rất quan trọng để mà giúp cho cái việc mà xin công việc của mình trong cuộc sống, tất cả mọi thứ. Nhưng mà thôi cũng là gần tới cái gọi là gì đó, Noel rồi đúng không? Thì mình phải gửi một lời chúc đến cho mọi người đúng không? Rồi chúc tất cả mọi người là Giáng sinh vui vẻ nè. Merry Christmas. Merry Christmas.